Các bạn có biết không, có những nơi trên đời này nguy hiểm đến mức ngay cả những cao thủ bán thánh cũng phải chết oan mà không rõ lý do. Bồ đề cổ thụ chính là một trong số đó. Hàng nghìn năm qua, không biết bao nhiêu người mạnh đã bị mắc kẹt trong ảo cảnh của nó, sống chết không rõ. Nhưng lần này, Tiêu Viêm lại vô tình mở ra một cơ duyên khủng khiếp mà ngay cả trong truyền thuyết cũng ít khi xuất hiện. Lúc này Tiêu Viêm đang cầm hạt bồ đề tử trong tay, và bỗng nhiên cả mảnh thiên địa xung quanh nứt toác như tấm gương vỡ vậy. Thế là xong, ảo cảnh tan biến, nhưng cái giá phải trả là tinh thần Tiêu Viêm cũng kiệt sức luôn. Đợi hồi phục lại, anh chàng giật mình phát hiện mình đang ở trong một không gian xanh biếc kỳ lạ, và ở đó có một gốc cây cổ thụ cao hơn 10 trượng đang đứng sừng sững. Cả thân cây màu xanh ngọc như làm bằng phỉ thúy loại tốt nhất, tỏa ra sinh mệnh lực cực kỳ nồng đậm. Nhìn cây này, Tiêu Viêm lập tức nhận ra, đây chính là phiên bản thu nhỏ của bồ đề cổ thụ nghìn trượng bên ngoài. Nói thu nhỏ nhưng đây mới chính là bản thể thật sự của nó đấy. Tiêu Viêm nhìn chằm chằm vào cây, và thế là cây bắt đầu run lên. Một đốm sáng bay ra từ thân cây, hiện lên hình ảnh. Trong đó, Tiêu Viêm thấy những người vừa mới bước vào cổ thụ, tất cả đều đang bị mắc kẹt trong ảo cảnh. Nhưng chưa hết đâu. Tiếp theo, một hình ảnh khác xuất hiện, một cây bồ đề khổng lồ cao vạn trượng, và phía trước nó, một đạo bóng đen mặc hắc y đang lơ lửng giữa không trung. Khí tức tỏa ra từ người này, các bạn à, đó là khí tức của đấu đế đấy. Chỉ nhìn qua hình ảnh thôi mà Tiêu Viêm đã cảm thấy linh hồn run rẩy rồi. Câu chuyện là thế này, ngày xưa, vị đấu đế áo đen kia bị trọng thương nặng, muốn cướp thụ linh của bồ đề cổ thụ để trị thương, nhưng kẻ địch của hắn đã liên thủ với cổ thụ, chém chết hắn tại đây. Tuy nhiên cái giá phải trả cũng khủng khiếp lắm, bồ đề cổ thụ từ vạn trượng chỉ còn vài nghìn trượng, nhưng tệ hơn nữa là sau khi đấu đế chết, cảm xúc tà ác của hắn đã xâm nhập vào linh trí của cổ thụ. Trải qua vô số năm tháng, cảm xúc đó ăn mòn sâu, khiến cổ thụ sinh ra linh trí theo thiên hướng âm lãnh. Và những ảo cảnh mà mọi người gặp phải, chính là do những thiên hướng tà ác đó tác quái mà thành đấy. Vô số năm qua, không biết bao nhiêu cao thủ đã mất mạng tại ảo cảnh này. May mắn thay, lần này bồ đề tử trong tay Tiêu Viêm phát ra khí tức quen thuộc, đánh thức trí nhớ từ sâu trong linh trí của cổ thụ. Nói đơn giản là bồ đề cổ thụ có hai phần linh trí, một thuộc về nó, một là cảm xúc tà ác mà đấu đế để lại. Và bây giờ, cổ thụ muốn Tiêu Viêm giúp nó khu trừ linh trí tà ác kia. Ngươi quá xem trọng ta rồi, Tiêu Viêm cười khổ, thứ mà đấu đế để lại, sao ta có thể giải quyết chứ? Đúng là thật lòng đấy các bạn ạ. Với thực lực hiện giờ của hắn, làm sao dám động đến cảm xúc tà ác của đấu đế? Sơ sẩy một chút là có thể bị truyền sang mình, lúc đó chắc chắn phải chết. Nhưng cổ thụ đã có kế hoạch rồi, nó chỉ ra phương án, dùng dị hỏa luyện hóa bồ đề tử, rồi dùng thanh khí từ bồ đề tử để khu trừ hắc khí. Và để chứng minh, nó ngay lập tức lấy một hạt ra trình diễn. Quả nhiên, sau khi thanh khí tiến vào, sự âm lãnh trên cổ thụ nhạt đi một chút. Nhưng điều khiến Tiêu Viêm há hốc mồm là, cổ thụ bay ra tận 24 hạt bồ đề tử, mỗi hạt đều tinh thuần hơn hạt trong tay hắn không biết bao nhiêu lần. Thôi thì làm thôi, dù sao bồ đề tử cũng không phải của mình, dùng để làm việc tốt cũng đáng lắm chứ. Tiêu Viêm bắt đầu công việc luyện hóa, và phải nói là khó hơn dự kiến rất nhiều. Mỗi hạt bồ đề tử chứa năng lượng cực mạnh, dù có dị hỏa trợ giúp nhưng vẫn phải mất khoảng 1 canh giờ mới luyện hóa thành chất lỏng, rồi lại nửa canh nữa mới bốc hơi thành thanh khí. Nhưng mà quá trình này, sướng phết đấy, bởi vì mỗi khi đấu khí tiêu hao, Tiêu Viêm chỉ cần ngồi lên bệ mà cổ thụ tạo ra, thì năng lượng tinh thuần như thủy triều ùn ùn tiến vào cơ thể. Chỉ trong nháy mắt, đấu khí hồi phục hoàn toàn, mà còn dày đặc hơn trước một ít nữa. Các bạn hiểu không? Bồ đề cổ thụ này như một nguồn suối đấu khí vĩnh viễn không khô kiệt vậy. Chỉ cần có nó, không còn phải lo thiếu đấu khí nữa. Mà còn hơn thế nữa, nó còn cất giấu một loại công hiệu khuếch trương, làm tăng dung lượng đấu khí tối đa của người tu luyện. Nói cách khác, nếu xem thân thể như một cái lọ đựng đấu khí, thì khi nó trợ giúp người ta khôi phục đấu khí, cũng âm thầm làm tổng số lượng đấu khí có thể chất chứa tăng theo. Loại năng lực này quả thật vô cùng cường hãn. Có những chỗ tốt bực này mê người, luyện chế bồ đề tử tự nhiên là chuyện nhỏ. Tiêu Viêm lúc này cả người tràn đầy nhiệt tình, hưng phấn lắm. Cứ thế, hắn liên tục luyện hóa, không ngừng nghỉ. Theo thời gian trôi qua, Tiêu Viêm chỉ nhớ đã được cổ thụ hồi phục 28 lần đấu khí. Đống bồ đề tử đầu tiên cũng gần như hoàn toàn bị luyện hóa, nhưng chưa đủ để trừ đi hoàn toàn hắc khí trong cổ thụ. May mắn là cổ thụ còn dự trữ, nó lại bay ra mấy chục hạt bồ đề tử nữa. Lúc này Tiêu Viêm đã khá bình tĩnh rồi, dù nó là trân quý như thế cũng không lay động được nữa. Dùng hai chữ đơn giản mà nói là chết lặng. Nhưng thu hoạch thì không ít đâu nhé. Đấu khí trong cơ thể được mở rộng, mạnh hơn trước kia vài lần. Cuối cùng, sau một thời gian dài luyện hóa, Tiêu Viêm đưa tay ra định bắt hạt bồ đề tử cuối cùng, thì chụp vào không khí, hóa ra đã hết sạch rồi. Và cũng đúng lúc đó, tia hắc khí cuối cùng từ trong cổ thụ tản ra, rồi hóa thành hư vô, tiêu tán giữa thiên địa. Toàn thân giống như thủy ngọc của bồ đề cổ thụ đột nhiên truyền ra tiếng vang, rồi màu xanh bùng nổ, ánh sáng xanh lá chói mắt từ trong cơ thể bồ đề cổ thụ bạo xuất ra. Một cánh cây của cổ thụ chậm rãi kéo dài ra, giống như bàn tay con người, vuốt ve Tiêu Viêm. Hắn có thể cảm nhận được cảm xúc vui sướng từ cây truyền đến. Nhưng ngay lúc đó, một luồng mệt mỏi từ sâu trong linh hồn đột nhiên dâng lên. Tiêu Viêm từ từ nhắm mắt lại, ý thức buông lỏng, lâm vào trạng thái ngủ say. Bồ đề cổ thụ nhìn thấy vậy,
cũng phát ra tiếng động kỳ dị, rồi một trận quang mang xanh biếc bộc phát, giống như vô số xúc tua, kéo Tiêu Viêm ngồi xếp bằng trên bệ, tựa lưng vào thân cây. Và đó chính là khởi đầu cho cuộc tu luyện khủng khiếp nhất. Các bạn biết không, trong mắt người ngoài, Tiêu Viêm chỉ ở trong cổ thụ có 1 tháng thôi, nhưng bản thân Tiêu Viêm, linh hồn của hắn đã trải qua 100 lần luân hồi, 100 lần sinh tử phức tạp đấy các bạn, có đủ loại mà nguy hiểm không kém việc giao phong với đấu thánh chân chính. Nếu như tâm trí không kiên định, hắn đã sớm bị lạc ở trong vòng luân hồi kia rồi. May sao Tiêu Viêm kiên định với bản tâm của mình, một đường đi tới cuối cùng mới có thể trở về. Đây chính là ngộ đạo dưới gốc cây Bồ đề trong truyền thuyết, có thể kích phát tiềm lực đột phá đến đấu đế. Tuy chỉ là truyền thuyết, nhưng cơ duyên này đủ để làm mọi người phải phát cuồng rồi. Và trong thời gian đó, Tiêu Viêm đã tự tu luyện đạt đến cửu chuyển đấu tôn đỉnh phong, dùng thời gian 100 năm không ngừng rèn luyện, ngưng luyện đấu khí, mới khiến cho đấu khí trong cơ thể hoàn thành 9 chuyển, thật sự đạt đến đấu tôn đỉnh phong. 1 tháng trôi qua bên ngoài, và ngay khi những người còn lại đang bất an, chuẩn bị quậy phá thì Tiêu Viêm tỉnh lại rồi. Đôi mắt đen thẳm mở ra, và cả không gian đều rung lên. Mọi người nhìn vào đôi mắt đó, đều cảm thấy thấu suốt vạn vật, thấu suốt cả linh hồn mình. Loại tang thương ấy xâm nhập linh hồn con người. Tiêu Viêm ca ca, Huân Nhi vui mừng khôn xiết. Nhưng đám người Hồn Ngọc và Cửu Phượng, họ cảm thấy khác hẳn. Trong cảm nhận của họ, ánh mắt Tiêu Viêm đang nhìn chằm chằm vào bản thân mình, khiến cả linh hồn họ cũng bộc lộ ra trước mặt. Loại cảm giác này cực kỳ khó chịu. Tiêu Viêm chậm rãi đứng dậy, bước ra khỏi bồ đề cổ thụ như chất lỏng vậy. Ra ngoài, hắn vươn vai, cuối cùng cũng đã trở về. Giọng nói trong trẻo khiến đám người Huân Nhi thở phào. Thật may, đây là giọng nói quen thuộc của Tiêu Viêm. Tiêu Viêm ca ca, không sao chứ? Huân Nhi nhanh chóng bước tới. Không sao, Tiêu Viêm cười, vuốt mái tóc của Huân Nhi, trong mắt hiện lên một chút cảm khái. Tuy chỉ 1 tháng, nhưng hắn như đã trải qua cả một đời người vậy. Còn Cổ Thanh Dương, tên này há hốc mồm, khí tức của ngươi đã đột phá đến bán thánh rồi. Tiêu Viêm lắc đầu, đâu có dễ dàng như vậy, chỉ ở cửu chuyển đấu tôn đỉnh phong mà thôi. Nhưng đó đã là điều kinh ngạc lắm rồi, 1 tháng bằng người khác tu luyện chục năm đấy. Rồi bồ đề cổ thụ bắt đầu phát quang, bay ra hàng chục hạt bồ đề tử, mọi người ngẩn người luôn. Nhưng Tiêu Viêm thì bình tĩnh lắm, hắn vung tay, mấy hạt bay thẳng vào tay, rồi hắn chia cho đám người Huân Nhi, Cổ Thanh Dương mỗi người 1 hạt, còn mấy vị trung lập cũng được nhận. Còn lại 11 hạt trong tay Tiêu Viêm. Và đương nhiên, đám người Hồn Ngọc và Cửu Phượng không vui rồi. Chúng ta cùng vào bồ đề thụ, vượt qua nhiều cửa ải như vậy, nhưng ngươi lại muốn lấy hết bồ đề tử, như vậy còn đạo lý hay không? Cửu Phượng giận dữ. Đạo lý sao? Tiêu Viêm cười, chẳng phải nắm đấm ai to thì người ấy được hay sao? Phũ phàng nhưng đúng, nếu không phải lực lượng bên Tiêu Viêm đủ để họ phải kiêng kỵ, chắc Cửu Phượng đã mạnh mẽ cướp đoạt rồi. Hồn Ngọc mở miệng, Tiêu Viêm, giao 8 hạt bồ đề tử cho hồn tộc ta và Thiên Yêu Hoàng tộc, việc này coi như xong. Tiêu Viêm xòe bàn tay ra, 11 hạt đang nằm đó, nếu giao 8 hạt thì chỉ còn 3, không thể. Bồ đề tử có khả năng nâng cao xác suất tiến vào đấu thánh, thậm chí còn có thể dùng để luyện chế bát phẩm cửu sắc đan. Nếu lúc này đưa cho họ, sau này lại thêm kình địch, sao mà ngu như vậy được? Ta từ chối. Lời này vừa ra, không khí lập tức căng thẳng. Hồn Ngọc ánh mắt âm hàn, nếu vậy thì cứ làm thịt ngươi đã. Lập tức đám người hồn tộc và Thiên Yêu Hoàng tộc bao vây lấy nhóm Tiêu Viêm, đại chiến sắp nổ ra. Hồn Ngọc, ngươi thật sự muốn khơi dậy đại chiến giữa cổ tộc và hồn tộc sao? Cổ Thanh Dương quát lạnh. Hồn Ngọc cười lạnh, đại chiến, hồn tộc ta chưa hề ngán ngại cổ tộc. Hắn ta nhìn Tiêu Viêm, khi Tô Thiên Tôn thất thủ quay về, ta đã nói nếu muốn động thủ thì nên sớm một chút, nhưng mấy lão già kia lại không để ý, vậy nên ngươi mới có thể sống đến bây giờ. Nhưng ta nghĩ bây giờ cũng có thể kết thúc rồi. Đấu khí đen tuyền ùn ùn bộc phát từ cơ thể Hồn Ngọc. Trong hồn tộc, thực lực của hắn ta chắc chắn xếp vào 3 vị trí đầu tiên của lớp trẻ. Tiêu Viêm giao cho ta, Hồn Ngọc nói, Cửu Phượng huynh cùng những người khác lo đám còn lại. Đối mặt với sự vây công, đám người Huân Nhi cũng hừ lạnh, vung tay hóa giải. Tuy số lượng ít hơn nhưng thực lực lại nhỉnh hơn một chút. Tiêu Viêm ca ca, Hồn Ngọc giao cho ta đi, Huân Nhi hỏi. Không cần, Tiêu Viêm mỉm cười. Nếu là trước khi đi vào bồ đề cổ thụ, hắn phải sử dụng hỏa liên mới thắng được Hồn Ngọc. Nhưng bây giờ, cho dù cảnh giới hay chiến lực, Tiêu Viêm đều áp chế Hồn Ngọc. Tiêu Viêm chậm rãi bước về phía trước, ánh mắt lạnh lẽo nhìn Hồn Ngọc. Một luồng khí tức mênh mông bỗng xuất hiện rồi lập tức bạo phát, cửu tinh đấu tôn đỉnh phong. Hồn Ngọc cảm nhận được khí tức này, tay áo nắm chặt lại. Hắn ta hiểu rằng cuộc chiến này không còn đơn giản nữa. Tiêu Viêm đã thay đổi hoàn toàn sau khi ra khỏi bồ đề cổ thụ. Còn Tiêu Viêm, hắn cười lạnh, ta nói rồi, thực lực của ngươi như vậy còn không đủ. Một trận đại chiến giữa các thiên tài trẻ đang sắp bùng nổ. Liệu Tiêu Viêm có thể dùng thực lực cửu chuyển đấu tôn để đánh bại Hồn Ngọc, một trong 3 cao thủ hàng đầu lớp trẻ hồn tộc? Và cuộc tranh giành bồ đề tử này sẽ kết thúc ra sao? Hẹn gặp lại các bạn ở tập sau nhé.